Chào anh em nhé. Max Bingy vừa cập bến ACR Top 40 đây. Một chiếc kit bàn phím cực kỳ độc lạ và vô cùng nhỏ gọn đến từ Aco. Cùng mình unbox và coi xem bên trong có những gì nhé. Đầu tiên, trong hộp có tặng kèm một bộ đồ nghề, switch và keycap puller cùng với một sợi dây cáp màu trắng. Mới đầu mình cầm lên, cảm giác giống như mình đang cầm một chiếc tablet cỡ nhỏ. Rất gọn và nhẹ, mình đã bảo các bạn sẽ phải ngạc nhiên với cái thiết kế này. Rất là thích thú. Thì với kit này mình sẽ lắp một bộ switch mang tên là Snow Blue Gray thuộc dòng CS, hay còn được biết đến là dòng custom mới nhất của nhà Aco. Một loại switch Lightning với lực nhấn 50g, mình đánh giá là tương đối nhẹ và mượt. Với keycap, mình sẽ chọn một bộ White on Black của Aco vì lý do là trong bộ này có tận 282 nút đủ loại khác nhau thích hợp cho chiếc kit này. Lên lấy cho anh em coi nào. Woo! Mời anh em cùng nghe sound test. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video. Nếu các bạn thấy hay thì hãy để lại một like và một subscribe và cùng đón chờ những chiếc kit mới nhất và những bản phối đẹp độc lạ đến từ Max Bingy. Xin chào các bạn và mình là con rồng màu hồng.